the pages until you are told to do so. Part A. Directions. In Part A, you will hear short conversations between two people. After each conversation, you will hear a question about the conversation. The conversations and questions will not be repeated. Book and choose the best and fill in the space. Number 1. There were tears of laughter on the faces of everyone in the theater. The play certainly raised some eyebrows, but it was nothing less than hilarious. According to the man and woman, how did the audience react to the play? Now, let's listen again and check this. 1. There were tears of laughter on the faces of everyone in the theater. There were tears. There were tears. Có những giọt nước mắt ở trên mặt của khán giả. Left the theater. Đúng không? Number 1. There were tears of laughter on the faces of everyone in the theater. One in the theater. The play certainly raised some eyebrows, but The play certainly raised some eyebrows. Eyebrows. Eyebrows nó là cái lông mày. Cái eyebrows là cái lông mày, mà bây giờ raise eyebrows có nghĩa là cái bài diễn đó, cái vở kịch đó nó làm cho nhiều người phải nhíu lông mày lên. Ý cái raise the eyebrows nghĩa là cái bài diễn, cái vở kịch đó làm cho người ta nhíu lông mày lên. Có nghĩa là khi mà người ta nhíu lông mày lên, người ta có phải là người ta mở mắt to ra để người ta xem không? Cho nó rõ hơn không? Như vậy ý sâu xa có nghĩa là sao? Ý sâu xa có phải là nó có một cái gì đó gọi là thu hút hay là sao đó mà người ta phải chú ý, người ta phải banh mắt ra để người ta dòm cho kỹ, người ta coi cho kỹ không? it was nothing less than hilarious. There was nothing less than hilarious. There was nothing less than hilarious. There was nothing less than hilarious. Không có một cái gì mà nó ít hơn cái gọi là hilarious. Hilarious, that means something very, very funny, extremely funny. Hilarious. Tức là không có một cái gì mà nó được gọi là dưới cái mức độ hilarious. Không có một cái gì mà nó gọi là không vui hết. Không có hài hước hết. Tức là rất là hài hước. Mọi thứ trong cái bài diễn đó rất là hài hước. So, what is the question? According to the man and woman, According to the man and woman, how did the audience react to the play? how did the audience react to the play? The audience react to the play. Khán giả với cái vở kịch. How? So, they thought it was shocking, but very funny. Rất là shocking nhưng cũng rất là funny. Đúng không? Ở trong bài mình nghe là có những cái cụm là ví dụ như là they have to raise the eyebrows. Phải nhíu lông mày lên, tức là mở mắt to ra để xem một cái gì đó. Nothing less than hilarious. Cái chỗ này là một cái rất là đặc trưng của đề thi nghe. Đó là paraphrasing. Nghĩa là khi em nghe trong cái recording nó dùng cái chữ này, nhưng mà khi mà em làm trên bài á, em thấy cái câu hỏi á, cái đề á, ghi một cái từ khác gần nghĩa với nó. Đó là hilarious, tức là very funny. Hilarious, very funny. Number 2. The Green Dolphin sounds like a nice place to eat. Okay. It sounds like a nice place to eat. Seems like a nice place to eat. Một cái chỗ rất là hay ho để mà ngồi đó ăn. Okay, let's go there. Right, let's go there. Let's go there. Đi tới đó đi. Như vậy, nói về một cái place to eat.
chỗ để ăn có phải là đang liên quan đến là restaurant không? Đúng không? Liên quan đến nhà hàng. Mình nghe coi người ta hỏi cái gì ở chỗ này đây. I hear that they have a complete menu and a warm atmosphere. They have a complete menu. They have a complete menu. To eat. Okay, let's go there. I hear that they have a complete menu and a warm atmosphere. And a warm atmosphere. And a warm atmosphere. Warm atmosphere là cái bầu không khí ấm áp. Bầu không khí ấm áp. Where are the man and woman going? Where are the man and the woman going? Có phải là to the restaurant. To a restaurant. Number 3. Do you think your grandfather heard our plans for the surprise party? No, he's partially deaf. Right, no. Let's listen again. Number 3. Do you think your grandfather heard our plans for the surprise party? You think our father heard the plans for the surprise party? You think our father heard the plan for a surprise party? Có nghĩ là bố nghe được cái plan, cái kế hoạch for a surprise party cho một cái bữa tiệc ngạc nhiên không? No, he's partially deaf. No, he's partially deaf. He's partially deaf. Ông ấy bị điếc một phần. Ông ấy bị điếc một phần. He's partially deaf. Why does the woman say her grandfather doesn't know about the party? Why does the woman say? What does the woman say? Why does the woman say her grandfather doesn't know about the party? Grandfather doesn't know about the party. Grandfather không biết về bữa tiệc là tại sao? Có phải là câu B không? He doesn't hear too well. Đúng không? He doesn't hear too well. Không có nghe tốt. Không có nghe được. He's too old to hear. He's too old to hear well. Number 4. Why didn't you have your geology class today? Why didn't you? Why Number 4. Why didn't you have your geology class today? have your geology class today? Why didn't you have your geology class today? Only 3 out of a class of 25 showed up. Only Why didn't you have your geology class today? Only 3 out of a class of 25 showed up. only three out of a class of 25 show up. Only 3 out of a class of 25 show up. Chỉ có 3 người. Chỉ có 3 người với cái lớp 25 người tới lớp. Lớp 25 người tới lớp 3 người. Cho nên sao? Since the professor had planned to present a complex demonstration, he decided to cancel the class until everybody was present. Since the professor intended to have a complex demonstration, nghĩa là cái ông giáo sư ông có một cái bài minh họa, bài trình diễn rất là phức tạp, cho nên ông quyết định là sao? Cancel it, hủy cái lớp đi, cho đến khi everyone was present, cho đến khi mọi người có mặt. Đó. Why does the man say the geology class didn't meet today? Đó. What is the man said the geology class didn't meet today? Ông này ông nói tại sao cái lớp này không học? Là có phải là câu D không? Là the professor canceled it. Không, ông giáo sư ông hủy cái lớp đó rồi. Number 5.
Since it's the rush hour, let's take the subway. Since it's the rush hour. Since it's the rush hour, let's take the subway. Bởi vì là giờ cao điểm, rush hour, thì let's take the subway. Hãy cùng nhau đi cái xe điện ngầm đi. Okay, it's not as direct as the bus, but it's faster. And there It's not as direct as the bus. It's not as direct as the bus. Nó không có trực tiếp như là xe buýt. Ha? Nó không có trực tiếp, tức là ý nó là không có đi được trực tiếp cái từ điểm A tới điểm B á, mà phải gián tiếp. Muốn tới tàu điện ngầm phải đi gián tiếp nữa, rồi tới tàu điện ngầm, tới cái ga dừng xuống là phải đi thêm một loại phương tiện gián tiếp nữa mới tới được chỗ tới. Còn xe buýt ở trên mặt đất thì nó sẽ trực tiếp hơn. Có thể là từ điểm đi và điểm đến nó thể kết nối với nhau chỉ bằng một chuyến xe buýt thôi, nó không cần phải đi gián tiếp nữa. Cho nên người ta mới nói là it's not as direct as the bus, but it's faster. Nó không có trực tiếp như xe buýt nhưng mà nó lại nhanh hơn. Phải không? Bạn nói gì không? Nghe lại. The rush hour, let's take the subway. okay, it's not as direct as the bus, but it's faster, and there'll be no chance of a traffic jam. Then there'll be no chance of a traffic jam. There'll be no chance of a traffic jam. Không có khả năng nào mà xảy ra cái chuyện là traffic jam, kẹt xe hết. Why do the man and woman decide to take the subway? Why do the man and woman decided to take the subway? Because it's faster. See, it's faster, right? Number 6. I heard Doug got a ticket yesterday. He did. He drove down a one-way street the wrong way. All right, listen again. Number 6. I heard Doug got a ticket yesterday. I heard Doug got a ticket yesterday. Tôi nghe nói là Doug got a ticket yesterday. Got a ticket yesterday. Nhận được một cái ticket yesterday. Ở đây cái chữ ticket này khi em nghe ở phần đầu á, em chưa hiểu ra đâu. Rất nhiều người cũng chưa thể hiểu ra. Ticket, got a ticket, có được một cái ticket. Cái ticket này nó có nghĩa là gì? Mới nghe câu đầu không có hiểu ra đâu. Nghe thêm câu sau nữa mới hiểu ra cái chữ ticket này là nói về cái gì ha. He did. He drove down a one-way street. He drove down the one-way street. He drove down the one-way street. Lái xe đi xuống cái con đường one way, một chiều. He drove down a one-way street. Street the wrong way. The wrong way. The wrong way. Đi theo đường đi vô đường một chiều mà đi the wrong way. Đi sai hướng. Đi đường một chiều mà đi sai hướng thì không có đất nước nào mà chấp nhận cái chuyện đó hết. Không có một cái đất nước nào mà chấp nhận cái chuyện là đường một chiều mà đi sai chiều. Chỉ có Việt Nam thôi nha. Chỉ có Việt Nam mới chấp nhận chuyện đó. Còn tất cả các nước khác là người ta không chấp nhận chuyện đó. Đó là lỗi quy hoạch của Việt Nam mình nó dở. Thành ra là cái ticket trong cái bài này là cái vé phạt, là phiếu phạt chứ không phải là vé đi xem kịch, xem hát, xem phim gì đâu. Cái ticket này là cái vé phạt em chạy trên đường, em phạm luật giao thông đó. Em phạm luật giao thông em mới nhận được cái này đó, cái ticket này, chứ không phải là một cái gì đó ấy đâu nha. Rồi như vậy câu này, câu số 6 này có phải là chọn câu B không? He went the wrong direction in a one-way street. Đi vào cái đường một chiều mà sai hướng ha. What does the woman say about Doug's receiving a ticket? Number 7.
Do you know Susan Flanagan? The name rings a bell, but I'm not sure. Do you know Susan Flanagan? Do you know Susan Flanagan? The name rings a bell. The name rings a bell. Cái tên này rings a bell. Rung một cái chuông hả? Cái tên này rung một cái chuông nghĩa là sao? Có nghĩa là ở trong tiếng Anh á, rings a bell, that means something that rings a bell, that means something sounds familiar. Nghe nó quen quen. Cái cụm từ rings a bell nghĩa là nghe nó quen quen. Nghe nó quen quen. Rings a bell. Chứ không phải là rung chuông không đâu nha. Ở đây nó là nghĩa chuyển rồi. What does the man mean? What does the man mean? Vậy ý ông này là cái gì? Có phải là câu B không? Her name sounds familiar. Đúng không? Her name sounds familiar. Ha? Number 8. Roy doesn't stand a chance of winning a gold medal in the Olympics. True. Roy doesn't stand a chance of winning in the Olympics. Roy doesn't stand a chance. Cái cụm từ stand a chance có nghĩa là có cơ hội. Có cơ hội. Anh này không có cơ hội để winning in the Olympics. Chiến thắng trong cái Olympic. But he's doing his best. But he's doing his best. Cái cô này cô nói đỡ anh kia ha. But he's doing his best. What do the speakers mean? What do the speakers mean? Ý của người nói là gì? Vậy ý của người nói là ở đây là phù hợp nhất là câu D. Roy probably won't win a gold medal. Anh này có lẽ sẽ không có giành được huy chương vàng. D, câu 8 là câu D. Number 9. Somebody needs to change the cartridge in the copy machine. Somebody needs to change the cartridge in the photocopy machine. Somebody needs to change the cartridge in the photocopy machine. Ai đó phải sửa cái cartridge. Cartridge có nghĩa là cái hộp mực á, ở trong cái máy in hoặc là máy photo. Thì trong câu này nó nói thẳng ra luôn là the cartridge in the photocopy machine. Máy photocopy. Đó. Don't look at me. Don't look at me. Anh này anh phán một câu xanh rờn luôn. Don't look at me. Đừng có nhìn tôi. Vậy ý ảnh là sao? Ý ảnh là hoặc là I don't know how to replace the cartridge. I don't want to replace the cartridge. Tôi không biết cái cách để mà thay thế, hay là tôi không muốn thay thế, hay là tôi không biết cách, không làm được chẳng hạn. Anh mới nói một câu là don't look at me, đừng có nhìn tôi. Tức là cái câu này cô nói là someone needs to change the cartridge. Ai đó cần phải đổi cái hộp mực. Cô nói câu đó nhưng mà cô nhìn anh này. Vậy ý này cô nói someone đây là ai? Đúng không? Someone đây là ai? Là anh đó đó. Đúng không? Là anh đó đó. Anh mới nói là don't look at me. Đừng nhìn tôi. What does the man mean? What does the man mean? Vậy ý của ảnh là cái gì? Ý của người đàn ông là cái gì? Là he does not intend to change the cartridge. Không có ý định là đổi cái cartridge, cái hộp mực đâu. Không có ý định đổi hộp mực đâu nha. Câu 9 là câu B ha. Rồi. Number 10. I need to go to Chicago next week. What? I need to go to Chicago next week. I need to go to Chicago next week. What do you
have available? There are 3 nonstop flights from Atlanta to Chicago each week. There are 3 non-stop flights. 3 non-stop flights from Atlanta to Chicago each week. Nghĩa là non-stop. Ở đây các bạn thấy nó dùng cái từ rất là hay, đó là không dừng. Non-stop. Không dừng. Non-stop flight, bay không dừng. Có nghĩa là bay làm sao? Bay thẳng một đường một trực tiếp, không có quá cảnh. Ha? Không có ngừng lại lấy nhiên liệu, không có ngừng để ăn, không có gì hết. Bay một đường một từ điểm đầu đến điểm cuối. Là non-stop. Và non-stop thì còn có một cái cách dùng từ đồng nghĩa, đó là chữ gì? Là chữ direct. Trực tiếp. Direct. Ha. What does the man say about the flights from Atlanta to Chicago? Như vậy nó hỏi là what does the man say about the flights from Atlanta to Chicago? Người đàn ông này nói cái gì về những chuyến bay từ Atlanta đến Chicago? Có phải là ông nói là there are 3 non-stop flights from Atlanta to Chicago each week. Mà each week là mỗi tuần á, thì nó cũng gần nghĩa với every week. Đúng không? Nó gần nghĩa với every week. Và non-stop là gần nghĩa với direct. Vậy có phải câu 10 này là mình sẽ chọn câu A không? Every week there are 3 direct flights from Atlanta to Chicago. Mỗi tuần có 3 những chuyến bay trực tiếp từ Atlanta đến Chicago. Ha? Rồi. Number 11. Mr. Roberts is preparing for his upcoming vacation. Mr. Rob is preparing for the upcoming vacation. Cái ông này ông đang chuẩn bị cho cái upcoming vacation, cái kỳ nghỉ sắp tới. Yes, he's looking forward to it. Yeah, he's looking forward to it. Looking forward to it. Rất là trông mong chuyện này. What does the woman mean? What does the woman mean? Ý người phụ nữ là câu C ha. He's rather excited because he has a vacation soon. Khá là excited. Thì lúc mà nghe recording á, là nó dùng cái chữ đó là look forward to. Trông ngóng, mong đợi, háo hức hồ hởi, hăng hái. Đó, thì gần nghĩa với nó chính là chữ gì? To be excited. Đó, to be excited. Number 12. Why are Maria's eyes so red? They're irritated from the chlorine in the pool. All right, listen again. Why are Maria's eyes so red? Why are Marie's eyes so red? Why are Marie's eyes so red? Tại sao mắt của cái cô này so red, đỏ quá vậy? Sao? They're irritated from the chlorine in the pool. It irritated from the urine from the pool. Nó bị gọi là cái urine, nghĩa là cái chất nói hẳn ra là cái nước mà trong người mình đi ra. Nhưng mà ví dụ khi mà mình hay đi tắm hồ bơi á, tụi em hay đi tắm hồ bơi á, rồi cái nhiều khi mắc quá rồi cũng không thèm lên hồ bơi rồi đi vô nhà vệ sinh, mà em sao, em xả nước ra ở dưới hồ bơi luôn, phải không? Rồi cái đó nó sẽ phả vào cái nước trong hồ bơi, và cái nước này nó sẽ gây dị ứng lên một số người. Đó, gây dị ứng cho một số người. What does the woman say about Maria? Nhưng mà what does the woman say about Maria? Người phụ nữ này nói gì về cô Maria này? Có phải là câu B không? The chlorine in the swimming pool bothers her eyes. Cái chất đó, chlorine đó trong cái hồ bơi làm phiền mắt của cô ấy. Đó, làm cho mắt cô ấy
bother, cảm thấy rất là khó chịu. Cái mắt mà bị khó chịu rồi là sẽ đỏ lên. Ví dụ cái chữ là red, đúng không? Eyes red, mắt đỏ. Thì trong đáp án em thấy đâu có cái chỗ nào để red eyes hay là eyes is red đâu. Không có. Mình phải hiểu cái nghĩa chuyển. Đó là the bothers eyes, có nghĩa là làm khó chịu mắt, làm cay mắt. Đó. Rồi. Number 13. I'm really looking forward to moving to the new building. I'm really looking forward to moving to the new building. Rất trông mong chuyện là move to the new building, dời qua nhà mới. I'm not quite sure how to put this. I'm not quite sure how to put this. I'm not quite sure how to put this. Tôi không biết là how to put this. Làm sao để nói cái chuyện này ra, làm sao để nói đây? Your position is being eliminated. Your position is being eliminated. Your position is being eliminated. Cái vị trí của anh đang được loại bỏ. Vị trí của anh đang được loại bỏ. Ở đây mình có một cái câu mà các bạn nên lưu ý, nên nhớ để dành, để xài, đó là cái cụm từ là I don't know how to put this. I don't know how to put this. Có nghĩa là I don't know how to say. I don't know how to put this. Có nghĩa là I don't know how to say. Không biết bày tỏ, không biết nói hẳn ra như thế nào đây. Đây là một cái câu trong speaking, trong văn nói rất là hay, rất là phổ biến. I don't know how to put this. Tôi không biết làm thế nào để nói thẳng ra. What is the woman's problem? What is the woman's problem? What is the woman's problem? Cái vấn đề của người phụ nữ này là cái gì? Có phải là cô Ao? She's uncomfortable telling the man that he is losing his job. Khó chịu nói với người đàn ông rằng là anh này sẽ mất việc. Anh này sẽ mất việc. Number 14. Did Sandra like the shoes you bought her for her birthday? She exchanged them for a different pair. Rồi, ở đây là một câu hỏi khá là đơn giản. Did Sandra like the shoes you bought her for her birthday? Does Sandra likes the shoes you bought her for her birthday? Cô này có thích giày anh mua cho sinh nhật cô không? She exchanged them for a different pair. She exchanged them for a different pair. She exchanged them for a different pair. Đổi nó đi lấy một cái đôi khác rồi. What does the man say that Sandra did with the shoes? What does the man say Sandra did with the shoe? Anh ấy nói là Sandra làm gì với cái giày này rồi. Là có phải là mình chọn câu B không? Took them back to the store and got some different ones. Đem về cửa hàng và mua cái mới rồi. Đổi cái mới rồi. Exchange là đổi. Exchange for a new pair. Đổi một đôi mới. Number 15. It seems that everyone will be going on the field trip. It seems like everyone will go on the field trip. Có vẻ như mọi người sẽ đi cái field trip. Đi thực tế. Don't be too sure. Not everyone has turned in a consent form. I'll be too sure. I'll be too sure. Tôi cũng sẽ đi luôn. Tôi cũng sẽ đi luôn. Cái người đàn ông họ nói là I'll be too sure. Tôi cũng sẽ đi luôn. Everyone will be going on the field trip. Don't be too sure. Not everyone. Don't be too sure. Nghe lại rõ hơn. Don't be too sure. Đừng có chắc quá. Don't be too sure. Đừng có chắc quá. Tại sao? 15. It seems that everyone will be going on the field trip. Don't be too sure. Not everyone has turned in a consent form.
Not everyone has turned in a done form. Không phải tất cả mọi người nộp cái đơn đâu. Không phải tất cả mọi người nộp một cái form, cái mẫu đơn yêu cầu theo yêu cầu đâu. Không phải tất cả mọi người nộp có nghĩa là sao? Nghĩa là một vài người vẫn chưa nộp, chưa làm xong, còn lại đa số là cũng có nộp rồi. Vậy câu 15 này người ta hỏi gì đây? What does the man imply? What does the man imply? Ý người đàn ông là cái gì? Là có phải là câu B không? Some people have not submitted a required form. Một vài người chưa có nộp cái đơn yêu cầu. Trong bài này để dùng cái chữ là consent form, các bạn nhớ ha, consent form. Number 16. Why didn't Janet finish her homework? Her glasses broke, so she couldn't read her assignment. Why didn't Jane finish her assignment? Là sao không làm xong bài tập? Thì cô này mới nói là sao? She broke her glasses. She broke her glasses. Làm bể kiến rồi. Làm bể kiến để đeo rồi. Làm sao mà làm được? Đúng không? Như vậy là có phải là câu 16 này người ta hỏi. What does the woman say happened to Janet? What does the woman say happened to Janet? Chuyện gì xảy ra với Janet? Là câu A. She was not able to read her assignment because she broke her glasses. Không đọc được bởi vì là làm bể kiến hết rồi. Number 17. Leslie is taking biochemistry and advanced calculus next semester. Rồi. Cái này nói cái cô tên đó đó là sẽ học 2 môn, đó là 2 môn gì? Nghe lại. Leslie is taking biochemistry. Biochemistry. Biochemistry là sinh hóa, không? Sinh hóa. And advanced calculus next. And advanced calculus. Advanced calculus có nghĩa là môn gọi là toán nâng cao, toán cao cấp á, advanced calculus. Semester. She's got to be out of her mind. Next semester, học kỳ tới. Xong cái người này phụ nữ mới nói là she got to be out of her mind. Cô này chắc out of her mind, quẩn trí rồi chắc. What does the woman imply about Leslie? Đây là cái cô này ý gì? Có ẩn ý gì khi mà nói như vậy? Có phải câu 17 này mình chọn câu C không? Taking both courses together is a bad decision. Chọn cả hai cái khóa này học cùng với nhau là một cái bad decision. Một cái quyết định tồi tệ. Rồi. Number 18. We're way over budget on this project. They must have miscalculated the cost of the new equipment. What budget on this project? Number 18. We're way over budget on this project. We're way over the budget. We're way over the budget. Chúng ta đã sử dụng quá mức cái budget, cái quỹ for this project, cho dự án này. They must have miscalculated the cost of the new equipment. They must have miscalculated the cost of the new equipment. Tính toán sai cái chi phí của new equipment, thiết bị mới rồi. What does the woman say about the project? What does the woman say about the project? Có phải là câu B không? They probably made an error in figuring the expenses. Phạm lỗi trong cái chuyện là figuring the expenses, nghĩa là tính toán cái chi phí, tính toán cái chi tiêu. Thì trong bài á là ví dụ cái chữ là thứ nhất là budget, đúng không? Đó là một cái hai là miscalculate, tính toán sai. Đó, các bạn lưu ý những cái từ đó mình nhớ ha. Number 19. I thought Naomi couldn't afford to go to the conference. I thought Naomi couldn't afford to go to the conference. I thought Naomi couldn't afford to go to the conference. Tôi đã nghĩ là cô này không thể afford. Afford, that means to have enough money to She couldn't have. go to the conference. That means
But she didn't have enough money to go to the conference, right? Number 19. I thought Naomi couldn't afford to go to the conference. She couldn't have attended if her boss hadn't paid her way. She could have attended. She could have attended it. Cô ấy có thể đã tham gia được nếu như sao? Couldn't afford to go to the conference. She couldn't have attended if her boss hadn't paid her way. She couldn't have attended. Couldn't, anh này anh đọc cái chữ couldn't, mình nghe chữ could với lại couldn't nghe nó rất là khó phân biệt, nghe rất là kỹ mới ra. Nó chỉ có một âm rất là nhỏ, đó là ví dụ như là có thể là could, còn không thể là couldn't. Đó. Thì cái on này anh mới nói là cái gì? Naomi couldn't afford to go to the conference. She couldn't have attended if her boss hadn't paid her way. She couldn't have attended. She couldn't have attended. Ông này ông nói nghe rất là khó nghe. She couldn't have attended. She couldn't have attended. Cô ấy đã có lẽ là đã không thể tham gia được nếu như boss đã không trả. Đúng không? Như vậy là cô này đã đi được là bởi vì đi được. Và như vậy câu hỏi này, What does the man say about Naomi's attending the conference? người đàn ông nói gì về việc tham gia hội thảo của cô này? Có phải là mình chọn câu A không? She was able to go because her employer paid her expenses. Cô ấy có thể tham gia. Number 20. Does June like the new television programs this fall? She dislikes television, but her husband watches it nightly. Television programs? Number 20. Does June like the new television programs this fall? Does June like the new television program this fall? Does June like the new television program this fall? This fall, that means this autumn, right? She dislikes television, but her husband watches it nightly. She dislikes television. She dislikes. What does the woman mean? She dislikes watching television, but her husband watches it every night. Cô ấy ghét xem, nhưng mà chồng cổ thì lại xem mỗi tối luôn. Như vậy, câu hỏi là She dislikes television, but her husband watches it nightly. watches it nightly. Xem nightly, đêm nào cũng xem luôn. What does the woman mean? What does the woman mean? Cái người phụ nữ này có ý gì? Có phải là mình sẽ chọn là câu A không? Although June doesn't like television, her husband watches it every night. Cô này không thích nhưng mà chồng. Number 21. It sure is a long way up to the peak. It sure is a long way up to the peak. It sure is a long way up to the peak. Chắc chắn là đi lên tới đỉnh là một đoạn đường rất là dài. Especially on such a hot day. Especially on such a hot day. Especially on such a hot day. Đặc biệt là với một cái ngày mà hot, nóng á. Một cái ngày mà nóng á là đi đường đã xa rồi mà hot day, ngày nóng nữa là cảm thấy nó làm sao? Nó còn xa hơn nhiều nữa, đúng không? Vậy, người ta hỏi gì đây? What does the man mean? What does the man mean? Người đàn ông ý gì? Có phải ý của ông là it's a very hot day for the long trip? Câu B ha. Number 22. Did you hear about the house that the Kehoes bought in the country? Yeah. Did you hear about the house that the Kehoes bought in the country?
Bored, sorry, bored. Did you hear about a house that the keyholes bought in the country? Nghĩa là bạn có nghe cái nhà mà the keyholes, gia đình keyholes mua ở quê không? Có nghe không? Yes, and Chuck said that they got a very good deal on it. Yes, and Chuck said they got a very good deal on it. Chuck nói là họ có một cái good deal on it. A good deal on it. Ở đây mình có một cái cụm từ là a good deal. Cái chữ a good deal này nghĩa là sao? A good deal nghĩa là một cái món hời. Một cái món hời. Đáng lẽ cái đó là mua mắc nhưng mà rẻ hơn khoảng 2/3 hoặc nửa giá. Đây gọi là good deal ha. Rồi. What does the man mean? Thì what does the man mean? Ý ông này là cái gì? Có phải là câu A không? The keyholes got a bargain. Gia đình này là got a bargain, nghĩa là got a good deal. A bargain tức là a good deal, tức là có được một món hời, mua đồ với giá hời. Đó là từ đồng nghĩa bạn nhớ. Number 23. The program director said that we'd have to postpone the outing until Saturday because of inclement weather. It's a shame. The food has already been ordered and will probably spoil. The program director said that we'd have to postpone The program director said that we have to postpone. Cái ông program director biểu là phải postpone, phải trì hoãn cái gì? the outing until Saturday because of inclement weather. The audit until Saturday because of inclement weather. Thời tiết xấu tệ, phải dời cái buổi audit đi. It's a shame. It's a shame. Food has already been ordered and will probably spoil. The food has already been ordered and it probably spoiled. Đồ ăn đã được order, đã được đặt rồi, có lẽ nó sẽ bị hư luôn. Why does the man say the outing was postponed? Như vậy là why was the man said the outing was postponed? Tại sao cái buổi đó bị hủy, bị trì hoãn? Là có phải là câu C không? The weather was bad. Thời tiết tệ, the weather was bad. Trong bài em sẽ nghe cái cụm nó là inclement weather. Inclement weather thì nó tức là bad weather. Dùng chữ bad. Ở trong recording đem ra đây thì quá dễ. Không? Trong recording nói là inclement weather. Thì mình phải hiểu đó chính là bad weather. Rồi. Là biết chọn câu C. Number 24. I thought you said that Rob went to Sebring High School. No, he used to attend Clark High School, but after graduation last year, he enrolled in Melrose Community College, where he's presently studying. Như vậy là cái người phụ nữ nói là he graduated from Clark High School, tốt nghiệp trường Clark. Nhưng mà năm ngoái, last year là enroll, đăng ký học vào cái trường gọi là Melrose Community College. Đúng không? Bây giờ người ta hỏi mình gì đây? Where does the woman say Rob goes to school? Where did the woman say? Người phụ nữ này nói nè là anh này đi học ở trường nào? Nghe kỹ lại khúc trước. High school, but I thought you said that Rob went to Sebring High School. no, he used to attend Clark High School. Used to attend Clark High School. Đúng không? Đã từng đi học trường cấp 3 Clark. But after graduation last year, After graduation last year, he enrolled in Melrose Community College, enrolled in Melrose Community College, where he's presently studying. Where he's presently studying, nơi mà hiện tại đang học luôn. Presently studying là hiện tại đang học đó luôn. Where does the woman say Rob goes to school? Như vậy, where does the woman say Rob go to school? Người phụ nữ nói hiện tại có phải là câu C không? 24C, Melrose Community College. Ha? Number 25. Have you bought Jerry's birthday gifts yet? You bought Jerry a birthday gift yet? Mua quà tặng sinh nhật cho Gary chưa? I found the baseball shoes.
Found a baseball shoes. Found baseball shoes. Tìm ra giày bóng chày. A shirt and a game, but A shirt and a game. Cái áo rồi một cái trò chơi game nữa. Nhưng mà sao? not the bicycle. But not a bicycle. But not a bicycle. Which of the following items has the woman not bought? Câu hỏi rất là óc búa ha. Which of the following items did the woman not bought? Cái mặt hàng nào, cái món nào mà người phụ nữ không mua, chưa mua? Có phải câu A không? A bicycle. Đúng không? Rồi. Number 26. Do you need some help, miss? Do you need some help, miss? Có cần giúp đỡ không cô? Yes, could you give me a hand with these packages? Yes, could you give me a hand with these packages? Cái nào give me a hand, cho tôi một tay, giúp tôi một tay với những món hàng này không? What does the woman mean? What does the woman mean? Ý người phụ nữ là gì? Có phải câu 26 là câu B không? Would you help me carry these packages? Bạn có nào giúp tôi là mang những cái túi này không? Câu B ha, 26B. Number 27. Has Louise found another job yet? Has Elise found another job yet? Found another job yet? Tìm được việc khác. She's searching for a new job as a typist. Searching for a new job as a typist. Đang tìm việc làm typist. Đánh máy. What does the man say about Louise? What does the man say about Louise? She's trying to find a new typing job. Câu A. Nên trong đề là she find a new job as a typist. Tìm việc làm typist. Có nghĩa là a typing job. Câu A. Vậy thôi. Number 28. Did Harvey know about the physics test when he skipped class the other day? Did Harvey know about the test? Harvey có biết cái bài kiểm tra mà trong cái lớp mà physics class mà anh ta đã skip có nghĩa là bỏ lỡ hay là trốn tiết á? No. Had he known about the test, he wouldn't have missed class. No, không. Nếu mà anh này biết cái test thì sao? He wouldn't have missed class. Thì đã không bỏ lỡ, trốn tiết. Như vậy là có phải câu 28 là nó hỏi nè. What does the man mean? What does the man mean? Ý ông này là gì? Có phải câu A không? He didn't go to class because he didn't know there was going to be a test. Không đi học tại vì không biết là sẽ có kiểm tra. Number 29. I understand that Joe is not doing well in school. I understand that Joe is not doing very well at school. Tôi hiểu một điều là Joe không có học tốt ở trường. It's a pity that he hates to study. It's a pity that he hates to study. Một cái điều rất đáng tiếc là hates, dùng cái chữ là hates là ghét á. Thì đồng nghĩa nó là dislike đó em, là ghét luôn á. What does the woman mean? Thì phải nói hỏi what does the woman mean, người nữ ý gì, là có phải câu D không? It's too bad that Joe dislikes studying. Quá tệ cái chuyện là Joe ghét học. Ha. Number 30. What is Scott doing with his children while he's in school? He's trying to find a nursery near the university. What does the man say about Scott? Right. Number 30. What is Scott doing What is Scott doing? What is Scott doing with his children while with his children? With his children. Anh này đang làm gì với mấy đứa con? he's in school? He's in school. He's in school. Câu này có ý là anh này anh đang đi học mà, đúng không? He's trying to find a nursery near the university. He's trying to find a nursery near the university. He's trying to find a nursery near the university. Đang cố gắng tìm cái nursery, nhà nuôi trẻ gần trường đại học. Rồi. What does the man say about Scott? What does the man say about Scott? Có phải là câu C không?
He wants to find a place close to the university to keep his children during the day. Cái nursery là nhà giữ trẻ, nhà trông trẻ. Thì bây giờ nó paraphrase ra là tìm chỗ gần trường. Mà hồi nãy trong bài near the university chứ nó cũng không có dùng nói là close to nữa. Đúng không? Nó dùng chữ near. Find a nursery near the university. Thì mình paraphrase lại như vậy là câu 30 này là câu C á. Tìm chỗ để gần trường để mà giữ con giùm mình. Rồi. So I think that's enough for today.